Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về thuyết âm mưu, cùng có nhắc tới ba nhân vật nổi tiếng trong vòng tiếng Việt. Một là Song Hong Bin của chiến tranh tiền tệ, hai là John Perkins của lễ thú tuổi của một sát thủ kinh tế, và là Zbigniew Brzezinski của bản cờ lớn. Theo ý kiến cá nhân mình, thật ra chỉ có Song Hong Bin có đưa ra thuyết âm mưu. John Perkins nói rằng nước Mỹ có tận dụng chính sách vay nợ để thao túng chính trị và kiểm soát kinh tế của những quốc gia đang phát triển, đặc biệt là ở những quốc gia Mỹ Latin. Nếu có nhà chính trị không nghe theo nước Mỹ, CIA sẽ lên kế hoạch ám sát. Đó không phải là thuyết âm mưu, tại vì tác giả là người thực sự tham dự những sự kiện. Đó chỉ là tiết lộ trải nghiệm của bản thân mình thôi. Tuy nhiên, chính phủ nước Mỹ cũng không phản bác và không thừa nhận những câu chuyện mà ông ấy có tiết lộ. Dù sao, đa số người đều biết đó rất đáng tin. Còn Zbigniew Brzezinski thì là nói rằng nước Mỹ phải đảm bảo không có quốc gia nào có thể kiểm soát được đại lục Eurasia, tại vì đó có sở hữu 75% dân số và tài nguyên thiên nhiên của toàn thế giới. Nếu có quốc gia hay tổ chức nào kiểm soát được tài nguyên phong phú này, đó sẽ làm nước Mỹ đánh mất ưu thế toàn cầu. Đó cũng không phải là thuyết âm mưu, đó là góp ý về chiến lược đối ngoại cho nước Mỹ. Chỉ có Song Hong Bin có đưa ra thuyết âm mưu trong cuốn sách Chiến tranh tiền tệ. Ông ấy nói rằng từ trận Waterloo, chiến tranh giành độc lập của Mỹ, nội chiến Bắc Nam cho đến việc nhiều tổng thống Mỹ bị ám sát và cả đại suy thoái kinh tế, tất cả đều do gia tộc Rothschild, những người ngân hàng do thái quốc tế điều khiển từ phía sau. Họ thu lợi nhuận khổng lồ thông qua việc lên kế hoạch và tài trợ cho các vụ ám sát, chiến tranh, suy thoái kinh tế và tiếp tục nắm giữ quyền phát hành tiền tệ, kiểm soát mạch máu kinh tế và chính trị của thế giới. Vì vậy, ông ấy góp ý rằng Trung Quốc nên quay trở lại bằng vi vàng, nghiêm ngặt ngăn chặn sự xâm nhập của các nhà ngân hàng quốc tế để tránh bị nước ngoài kiểm soát kinh tế. Bản thân Song Hong Bin đã nhập quốc tịch nước Mỹ rồi, và trong vòng tiếng Trung cũng đã có nhiều nhà kinh tế phê bình cuốn sách này. Nói tác giả thiếu kiến thức về kinh tế học, hình như đang viết tiểu thuyết. Thậm chí có nhiều phần là bắt chước từ một phim tài liệu của năm 1996 có tên là The Money Masters. Chỉ là trong phim này chỉ có nói gia tộc Rothschild có đóng vai trò quan trọng trong lịch sử tiền tệ, nhưng không có nói họ là người thao túng lịch sử. Và nói người Do Thái thao túng lịch sử đó cũng không phải là do Song Hong Bin sáng tạo, mà là bắt nguồn từ cuốn sách tiếng Nga Các giáo thuyết của các trưởng lão của Zion vào năm 1903. Không biết là do ai viết ra, nhưng đó có mang mục đích đổ lỗi cho người Do Thái về sự hỗn loạn xã hội của Đế quốc Nga khi đó, sau đó được phiên dịch thành nhiều ngôn ngữ và biến thành thuyết âm mưu lây lan rất lâu. Thật ra, quy mô kinh tế thế giới quá lớn và có nhiều yếu tố ảnh hưởng về quyết sách của nhà chính trị. Thế giới rất phức tạp, dù một gia tộc hay nói là nhiều gia tộc nhà ngân hàng có giàu có đến mức nào cũng không thao túng được lịch sử. Nếu gia tộc Rothschild thực sự thao túng được lịch sử, thì chủ nhà Nazi sẽ không xảy ra sát hại 6 triệu người Do Thái. Cách mạng Cộng sản cũng sẽ không xảy ra phế truất quyền tài sản tự nhiên. Thưa quý vị, không phải là mấy câu chuyện hay quan điểm mà không phù hợp với sự thật đều được coi là thuyết âm mưu. Thuyết âm mưu phải có âm mưu. Âm mưu có nghĩa là có một nhóm người đang bí mật làm một chuyện nào đó và chuyện đó sẽ ảnh hưởng nhiều người. Còn thuyết âm mưu phải có đưa ra một lý thuyết để trình bày âm mưu là có thật. Mấy bạn chú ý là lý thuyết, đa phần là suy đoán thiếu chứng cứ. Theo cuốn sách Thuyết âm mưu và những người tin vào chúng do trường đại học Oxford xuất bản, tại sao con người sẽ tin vào thuyết âm mưu, có nhiều nhà nghiên cứu đưa ra nhiều giải thích. Có người nói rằng là vì khi người ta thiếu thông tin đầy đủ để phán đoán đúng sai thì sẽ dễ bị rủ rỗ tin vào. Mà cũng có người nói rằng những người cảm thấy thất bại, bất lợi và không an toàn trong cuộc sống, họ cần một lý thuyết để giải tỏa cảm giác sỉ nhục của họ. Nếu thế giới có một nhóm người đang bí mật thao túng thế giới thì họ sẽ không cần 100% phụ trách sự thất bại của chính mình, cho nên họ dễ tin vào thuyết âm mưu. Hay là có người tin rằng thế giới này có hai thế lực đấu tranh với nhau, một thế lực đại diện trí nhớ, một thế lực khác đại diện tội ác. Vì vậy đó có thể giải thích tại sao thế giới này có bất công, bất nghĩa. Dù sao, cuốn sách này cũng có đưa ra một quan điểm thú vị là thuyết âm mưu không phải là hoàn toàn không tốt, tại vì đôi khi có người đi điều tra thuyết âm mưu, sau đó phát hiện hóa ra lý thuyết trong đó thực sự là đúng, hay là có giải mã một số bí ẩn. Chính là vì có thuyết âm mưu xuất hiện cho nên khuyến khích công chúng yêu cầu những người quyền lực có giải thích minh bạch, đưa ra thông tin rõ ràng. Giống như bất cứ lý thuyết, một thuyết âm mưu dù hoang đường như thế nào,
Nếu chỉ có mấy ngày tin thôi thì sẽ không ảnh hưởng gì cả. Nhưng mà nếu có nhiều ngày tin vào và có kết hợp với phong trào chính trị và đó mới là đáng buồn.